Hello mọi người, đây là Campfire Solaris 2020. Cái mẫu này vẫn là mẫu đầu bảng nha các bạn. Nó là đầu bảng dòng Hybrid, trong đó ARA thì là đầu bảng dòng BA. Thì con này đúng như tên gọi của nó sẽ có là một Dynamic cũng như là 3 BA, cũng như thế hệ trước thôi. Tuy nhiên cái điểm mới nhất của nó là nó đeo gọn hơn rất nhiều so với con Solaris trước đây. Tiếng nó cũng sẽ khác nữa. Rồi bây giờ mình sẽ mở hộp ra nha. Solaris 2020 nếu bạn nào không phân biệt được thì nó là màu đen, còn bạn trước đây nó là màu vàng. Nếu như Android nó hơi khó phân biệt hơn một chút xíu bởi vì hai con nó giống nhau á, thì con này dễ phân biệt hơn rất nhiều luôn. Rồi, còn cái cách đóng gói của Campfire ha, hộp giống như một hộp quà vậy đó. Rồi, Rồi, đây một bầu trời sao của Campfire. Solaris mới thì cái hộp của nó sẽ màu hơi gỗ chút xíu như thế này ha. Cái màu của những cái sản phẩm khác ví dụ như Campfire Andromeda 2020 á là màu xanh lá cây, còn màu xanh lá cây hơi giống lá chuối rồi đó. Còn xanh Ara nó là màu xanh dương, cái này thì màu nâu ha. Bên trong này là cái tai nghe này, đó. Ở dưới này thì mấy cái sách hướng dẫn sử dụng thôi. Nói chung bạn nào mà mua tai nghe đến tầm này rồi thì chắc cũng không cần đọc đến sách hướng dẫn sử dụng đâu. Phụ kiện thì nó nằm trong này hết nha. Hai cái túi đựng tai nghe này nè, đó, hai túi đựng chống sốc thế này. Đầu tiên thì các bạn vẫn có một cái sticker của Campfire đây, đó, sticker như thế này ha. Yêu tiếp này là tiếp final này. Cái tiếp final thì cái ống bên trong nó sẽ màu sáng hơn một chút xíu so với ống thường. Nếu người dùng Campfire Solaris thì đa số họ sẽ sử dụng là tiếp của final hoặc là tiếp bọc biển. Bọc biển thì nó sẽ nằm sẵn ở trong này luôn. Đây là bọc biển này, đó, bọc biển này ha. Và tiếp stock của Campfire của Alo hồi xưa thì là tiếp này, tiếp bình thường, đó, cái này thôi ha. Thì đây là cái con Solaris 2020. Để mở ra coi nè. Wow, màu đen bóng piano luôn. Nhiều lúc không biết camera có nhìn thấy không, cho đây là đen bóng luôn đó, đen đẹp tuyệt vời luôn. Midnight Black, màu đen đẹp. Rồi, mình sẽ để con này qua một bên nha. Rồi, đây là cái bản Campfire Solaris 2019 trước đây nè. Mở hộp ra nhìn cái hộp không là thấy khác biệt rồi. Nhưng mà nhiều bạn sẽ hỏi là tại sao cái hộp của con trước đây nhìn nó đẹp vậy mà hộp con này khác á. Thì thực sự thôi, nói chung để Campfire thân thiện hơn với môi trường, cái này là một cái yếu tố cũng quyết định đặc biệt đến nhiều lúc ở thị trường Mỹ chẳng hạn. Khi người dùng người ta bắt đầu quan tâm đến bảo vệ môi trường á, thì cái này được làm bằng vỏ cây nên là vẫn có thể tái sử dụng được. Nói chung là từ vỏ cây nên mọc dễ hơn. Cái này bằng da thì đây là cái Campfire Andromeda, Campfire Solaris đời trước ha. Để mình cầm trên tay các bạn thấy kích thước của hai con này nó khác nhau một trời một vực luôn nè, đó, thấy không? Con này lớn hơn chắc cũng phải gấp rưỡi ha, lớn hơn rất là nhiều. Và thực sự cái việc lớn như thế này thành ra rất nhiều người họ đeo không quen được con Solaris 2019, mặc dù tiếng rất hay nhưng mà đeo lại không được. Thứ hai nữa, cái dây này á vẫn là dây Silverless ha. Thì nhiều bạn sẽ thấy cái dây này, sao giống cái dây mà đi kèm với Andro hoặc những dây thấp hơn của Campfire vậy? Nó không, nó vẫn là Silverless thôi, nhưng mà cái màu nó là màu khác, màu bọc hơi TPU nó hơi xám đen một chút xíu, nhưng mà vẫn là dây này thôi à. Đeo mới thì nó mềm hơn. Ok. Rồi, bây giờ quan trọng nhất là tiếng nó khác nhau thế nào. Thì tiếng của con Solaris 2020 á, nó làm cải thiện hơn rất nhiều so với Solaris 2019 về cái trung âm. Bởi vì sao, khi á, con Solaris 2019 nó ra mắt, nó đánh về một kiểu tiếng nó hơi fun, nó V-shape hơn một chút xíu, bass và trap của nó nhiều năng lượng và nghe nhạc điện tử, nghe nhạc trẻ rất tốt luôn, rất giàu chi tiết, âm trường tốt. Thì bây giờ con này nó vẫn mang cái tính đó, tuy nhiên cái giải mid, giải trung âm của nó nghe mượt hơn, dễ nghe hơn. Thành ra các bạn nghe tạp đủ thể loại tốt hơn là một này. Thứ hai nữa, con này cái bass của nó vẫn giữ cái nét, nó khá là vẫn giữ cái nét là fun, dễ nghe, nói chung rất là dễ bắt tai. Nếu ARA tiếng nó sẽ hơi linear hơn một chút xíu, hơi trung tính hơn một chút xíu, cái bass nó quýnh nó hơi cân bằng hơn, thì con này nó đẩy dễ trầm lên một chút xíu. Nghe điện tử như bạn nào nghe EDM, nghe hip hop, thậm chí nghe những cái thể loại nhạc mà cần sôi động nhiều hơn á, thì Campfire Solaris vẫn sẽ là sự lựa chọn mình nghĩ rất tốt luôn. Bởi vì hãng đã phân ra rồi, Hybrid có Dynamic thì bass sẽ tốt hơn, còn BA thì nó là cái độ chi tiết và cái độ liền lạc của ba giải nó sẽ làm ok. Nhưng con này thì Solaris và ARA đều xứng đáng là hai con là đầu bảng hết á.
Tuy nhiên nếu bạn nào mà vẫn phân vân họ thắc mắc về hai con này với giá nó cũng xem nhau thì các bạn có thể ghé trực tiếp BK Shop 14 Nguyễn Văn Gia nha. Nói chung con này thì tụi mình sẽ bury tiếp tục một thời gian để cho các bạn nói chung là một cái đánh giá trung thực nhất, khách quan nhất. Tuy nhiên cái màu đen này thì thực sự mình nói nhìn nó đã tuyệt vời rồi. Nhìn cái màu đen piano sơn bóng này đẹp quá. Nhìn con này, đeo con này lên trên tay cũng như là nghe thì ok, nó hơn 2019 rất nhiều luôn. Nếu được thì các bạn cứ nâng cấp, thậm chí bạn nào đã có 2019 muốn nâng cấp lên 2020 thì mình cũng ok, ủng hộ luôn. Rồi, chào mọi người nha. Nhớ like, subscribe kênh YouTube của BK Shop giùm mình. Nếu các bạn có góp ý gì thêm thì cứ trực tiếp PM trên fanpage, hoặc là nếu bạn cần muốn nghe thử thì cứ thể đến trực tiếp 14 Nguyễn Văn Gia ở phường Đa Cao quận Nhất giùm mình nha. Nói chung lúc đó thì tụi mình cũng sẽ có con này để chắc các bạn nghe thử luôn. Nhưng mà sắp tới thì chắc không còn con này rồi. Nếu mà bạn nào muốn thì có thể bên mình sẽ thanh lý con này đó, bật mí trước. Nên nhớ để ý trên Facebook fanpage nha. Có thể sắp tới nó sẽ có deal hot trên cho em này đó. Bye bye.